Hi, chào tất cả mọi người. Ngày tối hôm qua thì một người anh em thân thiết với mình có nhắn tin cho mình qua Zalo và hỏi: anh ơi, năm nay anh có làm video nhìn lại cái khu vườn của mình trong một năm hay không? Câu hỏi ấy thì làm mình giật mình nghĩ, sao mình mà không làm nhỉ? Trong khi đó ở trên mạng người ta cứ rần nhìn lại năm 2024 xem là mình đã làm những gì. Và sáng nay ngồi mình nhâm nhi ly cà phê, tự nhiên cảm hứng nó bỗng tràn về. Mình lục lại từng cái đoạn video cũ, từng cái khoảnh khắc trong năm 2024. Mình không biết là mình có làm kịp hoàn thành video này không nữa, nhưng mà nếu mà mọi người đang xem video này thì chắc chắn mình đã làm được rồi nè. Ngày cuối năm thì trời lạnh lạnh, mình muốn kể cho mọi người nghe về những gì mình đã trải qua trong năm nay, những điều nhỏ bé mà ý nghĩa trong suốt một năm vừa qua. Mình hy vọng là video này sẽ tiếp thêm chút động lực, cảm hứng cho những ai đang chập chững bắt đầu hay là mình đang cố gắng từng ngày. Đồng thời mình cũng mong được học hỏi thêm từ những cái kinh nghiệm quý báu của mọi người, và chúng ta hãy cùng nhau chia sẻ, động viên và tạo động lực để năm tới chúng ta cùng nhau làm được nhiều điều tuyệt vời hơn nha. Giờ thì mình bắt đầu video ngày hôm nay thôi. Những ngày đầu tiên tập làm nông bao giờ cũng phê, và nhìn khu vườn trống ngoác à. Đây là những cái ngày đầu tiên mà mình tập giang nắng nè, tập bơi, tập đẩy xe rùa, tập sai nhiều thứ nè. Rồi nhìn khu vườn thì trống ngoác, chỉ có vài ba cây chuối loe ngoe. Nhìn nó thứ nhất là vừa hổ lốn, không có đâu vào đâu hết, và phải làm từng thứ một. Ngày xưa mà lúc mới về vườn mông lung lắm, nhìn cái vườn rộng toang, không biết làm cái gì, không biết bắt đầu từ đâu, và phải học rất nhiều. Mỗi ngày lên mạng coi hết ông này đến bà kia, coi hết từ trong nước đến ngoài nước. Rồi nắng chang chang cũng có làm gì được nhiều đâu, làm được khoảng 2-3 tiếng là đi vô. Rồi dần dần nó tăng lên, mỗi ngày sức khỏe nó tăng lên xíu. Chứ ngày xưa mà lúc về mà đi ra ban đầu mà ra nắng đứng kiểu này, chắc khoảng được 1 tiếng là nản là đi vô lại. Mà dần dần rồi cơ thể nó quen dần, nó thích nghi dần với cái nắng, với cái gió phan rang. Rồi đâu nó cũng vô đấy, rồi làm tùm lum hết. Ngày xưa là làm nguyên một cái giàn ở trước hồ cá nè, hy vọng là trồng chanh dây để cho cái hồ cá nó mát, nó không có nóng, nó không có bốc hơi nước miết. Rồi lại nhảy qua bên hông nhà làm đủ thứ hết, tập cuốc đất, tập rẫy cỏ, rồi tập đi luống nhìn cho đẹp đẹp như mấy ông trên mạng á. Mấy ông mà làm vườn mà có ô, có khuôn viên này kia, nhìn cho đẹp, nhìn chụp hình, quay phim lên cho nó dễ thương, nó đẹp. Nhưng mà khi mà thực tế thì nó chẳng phải vậy. Thực tế cứ làm những cái ô nó đẹp, thật là đẹp lên, được vài bữa nó cỏ nó mọc đầy lên, nó lại xấu lại. Rồi lại nhảy qua làm nhà thiết kế nội thất cho gà, làm nguyên cái chuồng gà, tập đóng gỗ. Lúc đầu nó cũng đóng chặt lên trục xuống, rồi gỗ thì nó cong đi, cong tới, cong lui. Mỗi lần mà đóng là lúc đầu thì vẽ ra nhìn thấy hình thù cũng ổn lắm, nhưng mà khi cắt rồi đóng nó là tùm lum tà la hết. Rồi dần dần mỗi ngày quen xíu rồi cũng ổn. Rồi chuồng gà nói chung là đợt đầu tiên làm thì mình chưa biết cách gia cố sao cho chắc chắn. Rồi mỗi lần làm nó lại tăng lên xíu, là biết cách gia cố nè, biết cách canh sao cho nó tốt hơn. Đó, vậy đó. Có lẽ nếu mà nói trong cái tháng 1 năm 2024 này, cái điều mà mình cảm thấy là mình làm có thành quả nhiều nhất có lẽ là cái hệ thống xử lý nước này. Bởi vì theo mình thì để mà mình có thể sống khỏe được thì đầu tiên mình phải có nước tốt nè, thứ hai là có thức ăn tốt, thứ ba là không khí tốt. Mà nước ở đây thì nước giếng khoan nó không ổn. Ở vùng nông thôn thì cái việc vấn nạn về nước sạch nó rất là quan trọng, và đa phần ở nông thôn thì thường người ta sẽ sử dụng nước giếng khoan. Đôi khi người ta ở đây ở khu vực của mình thì người ta đi ra ngoài đầu làng nó có một cái vòi nước miễn phí để cho mọi người có thể tự lấy những cái can 30 lít về sử dụng. Và cái nước giếng khoan nếu mà lâu ẩu quá, chẳng hạn như là lười đi lấy nước quá, là lười là lấy nước giếng khoan lên ăn uống sinh hoạt. Đa phần nước giếng khoan đây thì ở cái vùng gần biển cực nhất là cái nước nó rất là nhiều canxi, cho nên là khi mà giặt đồ hay là khi mà làm bất cứ cái thứ gì thì những cái dụng cụ hay là đồ đạc trong nhà nó rất là dễ mau hư. Và nếu như những bạn nào mà bỏ phố về biển giống mình thì cần cân nhắc làm. Theo mình thì nên làm hệ thống lọc nước này trước. Và ngoài cái việc nó an toàn cho sức khỏe của chúng ta, cái nước thì chúng ta uống hàng ngày luôn, và cơ thể chúng ta chiếm tới 70% là nước,
Cho nên á, khi mà làm được cái hệ thống nước này, không phải đi ra ngoài lấy nước, cứ mỗi lần đi ra lấy 2 cái can 30 lít là 60 lít, bỏ lên xe chở rất là cực, mất thời gian. Nhiều khi mình lười quá, mình lấy nước giếng khoan lên sử dụng, nó lại không tốt cho sức khỏe. Và để làm cái hệ thống nước này thì mình cũng đã mất một thời gian rất là dài trước đó để nghiên cứu cái cách mà để vận hành nè, cái cách để lọc nước nè. Mình đã làm một cái video là tương đối là chi tiết để hướng dẫn những anh em có thể làm được cái hệ thống lọc nước này. Nó cũng không quá phức tạp, chỉ là mình làm theo từng bước trong cái video đó của mình thì chúng ta có thể tạo ra được một cái hệ thống lọc nước giếng khoan tương đối ổn cho gia đình của mình. Sau đó thì ở trong nhà mình sẽ sử dụng cái nước này làm cái nước thủy cục để giặt giũ nè, để làm một số thứ chẳng hạn như rửa rau nè. Rồi cái nước uống thì mình ở trong nhà mình lọc theo cái kích thước nano nữa, có nghĩa là cái bộ lọc dinh dưỡng ở ngoài siêu thị mình hay mua thì mình sẽ có cái nước uống, nước ăn nó sẽ tốt hơn cho sức khỏe. Và cái nước ở những cái khu vực gần biển như thế này thì hàm lượng vi lượng rất là nhiều, canxi, magie rất là nhiều nè, và đương nhiên là tốt cho sức khỏe hơn nhiều. Cho nên là đây là một cái điều mà rất tự hào và rất là quan trọng với mình khi mà đã xử lý được cái hệ thống nước ổn định để sử dụng lâu dài. Cũng trong cái tháng 1 này thì mình có 2 thành viên tiếp theo trong gia đình của mình là mắc ca và măng tây. Mình đã quyết định giữ 2 em này lại để nuôi. Rồi mình cũng có tập nuôi gà nữa nè. Nhưng mà trong quá trình nuôi thì bị đám cờ hó nhà mình nó rượt bay tán loạn. Cuối cùng còn một em duy nhất nè. Em này em mình đặt tên là thằng Cú Lì. Nhưng mà cuối cùng thì mình quyết định là sẽ không nuôi nữa, tạm dừng không nuôi nữa. Bởi vì với cách nuôi hiện tại của mình thì không có ổn. Mình đang có kế hoạch nuôi ở năm tiếp theo. Đó, trong tháng 1 nó chỉ là những cái câu chuyện đó đó. Rồi cái tháng tiếp theo của mình thì học cách sử dụng máy móc nông cụ. Cái thời gian ban đầu thì cũng vật lộn với những cái thứ này và mất rất là nhiều thời gian luôn. Cho đến cái giai đoạn này mình bắt đầu sử dụng máy cắt cỏ ổn hơn rồi. Chứ ban đầu thì cũng mất nhiều thời gian để học cái cách sử dụng máy cắt cỏ. Bởi vì mình trước đó thì mình cũng có một lần sử dụng cái máy cắt máy mài, cắt vào chân một lần rồi và phải khâu 10 mũi. Cho nên là bây giờ mỗi lần mà cầm cái máy gì mà liên quan tới cắt là cũng hơi rén rén. Nhưng mà thôi, phải bước qua chính bản thân mình thôi chứ biết sao giờ. Mà bây giờ mà làm vườn mà không phân thuốc mà không cắt cỏ nữa thì không lẽ bây giờ lại đi mua thuốc diệt cỏ về xịt cũng không được. Cho nên là giai đoạn đầu tiên nào là máy cắt cỏ động cơ 2 thì, rồi máy cắt cỏ bằng pin, rồi cách làm sao để xăng pha nhớt thì pha tỷ lệ nào, rồi mang về rồi mỗi lần mà cầm lên sử dụng nó nặng, nó có nguy hiểm hay không, rồi cái cách xỏ cước như thế nào. Rồi khi mà ban đầu mà cắt cỏ thì cắt bằng cái lưỡi kia, nhưng sau này là sử dụng cước. Cắt cỏ bằng cái lưỡi kia thì mỗi lần mà cắt vô cái đá hay là cái lưới B40 là nó tóe lửa lên nè. Rồi cách một thời gian mình chuyển qua cắt cước thì cắt cước rồi dần dần nó cũng chuyên dần. Rồi cứ mỗi tháng cắt cỏ 2-3 lần, y như là động vật ăn cỏ ở trong vườn vậy đó. Rồi bây giờ mỗi lần mà cầm cái máy cắt cỏ lên là ta nói là hơi bị sướng luôn, quen tay rồi mà. Y như là quái xế mà rồ ga ở ngoài cao tốc vậy. Nó sung sướng lắm. Cho nên là bây giờ nhiều khi lâu ngày mà không cầm máy cắt cỏ, có nhiều khi còn nhớ nữa. Và mỗi lần mà cắt cỏ xong nhìn khu vườn nó tươm tất lắm, nhìn nó đẹp trai hẳn ra. Rồi tiếp sau đó mình học cách để làm bát tưới nè. Nhiều khi ở đây mình hỏi người ta thì không có ai biết những cái này hết, hoặc là người ta biết nhưng mà người ta không chỉ cho mình. Rồi mình cũng lang thang lên mạng, tìm đủ mọi nơi, đến mọi cái cửa hàng điện nước để hỏi xem là cách mắc những cái hệ thống tưới tự động, hoặc là cách mắc những cái bát tưới này như thế nào. Nhưng mà thông thường thì đều không, người ta không có biết nhiều, ít khi người ta áp dụng. Không lẽ bây giờ mình tên mình đi vô mấy cái vườn mà người ta đang làm bát tưới, mình hỏi người ta, nhiều khi mình hỏi mình không biết gì, người ta cũng không có chia sẻ với mình và cũng hơi khó hỏi. Cho nên lại cuối cùng là phải đi tìm cách để học cái cách đi bát. Nhiều khi có một số bạn nghĩ là mấy cái này thì đâu có gì đâu là khó, nhưng mà đối với mình thì những cái ngày đầu chập chững như thế này thì cái gì nó cũng khó hết, cái gì cũng phải học từng cái một. Và khi mà đi mua những cái thiết bị bát này, nó còn phi bao nhiêu, nó hợp với ống nào, rồi đầu bít của cái cuối cùng như thế nào, chia làm sao trong vườn cho nó hợp lý để nó đi cái nước giếng khoan cho nó ổn. Bởi vì cái giếng khoan của mình thì mình không chỉ dùng cho cái việc là tưới bát không, mình còn bơm lên bồn, rồi mình còn
làm một cái ống nước phía trước để mình rửa sân, rửa xe, rồi mình làm để mình tưới đằng phía trước, sân phía trước nữa. Cho nên những cái này cũng phải học và cũng sai rất nhiều lần. Khi mà mắc hệ thống bét này thì mắc cao quá nè, rồi không có cái van khóa của cái từng cái ống, lại phải đi làm lại những cái version tiếp theo, update thường xuyên, rồi mỗi ngày lại học một chút như vậy đó. Rồi cũng có sai, rồi cũng có phí tiền, rồi cũng có đôi khi ngồi cũng tiếc ngẩn, tiếc ngơ, biết vậy. Nhưng mà có cái gì mà tự nhiên biết đâu, cái gì cũng phải trả giá bằng tiền rồi bằng thời gian hết. Cho nên là thôi, thì sai thì mình học lại, lần sau mình có kinh nghiệm nhiều hơn. Anh em nào làm bét tưới này mà chưa có kinh nghiệm thì có thể là mình sẽ chia sẻ về cái vụ này. Còn nếu mà anh em nào biết nhiều hơn mình đó thì đừng quên bỏ lại những cái ý kiến của mình, để lại những ý kiến của mình để mọi người có thêm nhiều kiến thức hơn, để chúng ta cùng nhau chúng ta học hỏi. Anh chị em nào mà theo dõi mình đủ lâu thì biết là cái kiểu làm vườn của mình thì chỉ có tạo thức ăn cho riêng mình thôi. Và mình làm vườn rừng thì mỗi ngày lại học một chút xíu, học từ thiên nhiên, học từ trên mạng, học kiến thức từ anh này chú kia, các bác ở trong nước lẫn ngoài nước, các anh các chị, rồi rất là nhiều cái cách làm vườn khác nhau nữa. Cho nên là trong giai đoạn đầu thì cũng hơi mông lung, làm đủ thứ hết. Ban đầu thì trồng cây nào cũng chết hết. Gần như cái thời gian đầu tiên này mình mua những cái cây ăn trái về, và theo cái cách suy nghĩ ngây ngô của mình, cứ trồng đi rồi nó sẽ lên, chỉ cần tưới đều là được và bón thêm phân bò là ok. Nhưng rồi mình chợt nhận ra rằng là trong đất còn rất là nhiều hóa chất cũ, phải để thời gian dài, đủ dài để cho cỏ hút bớt hóa chất, để cho nắng, cho gió, cho mọi thứ nó cân bằng từ từ và phải kiên nhẫn. Ban đầu thì mình trồng thêm một số cây thân gỗ. Trong cái tháng 1 này thì trồng rất là nhiều cây thân gỗ mới nè, cây sa cừ nè, cây lộc vừng nè, cây cẩm lai nè, và cứ thế mỗi ngày đang lớn dần lên. Rồi có những lúc đi ra công viên Phan Rang ngồi chơi nè, công viên 16 tháng 4, thấy các cô chú công nhân đang hút lá cây và bỏ đi hết. Thấy quá trời là phí luôn. Vậy là anh em mình quyết định đi xin lá cây này nè. Mỗi lần thì cái xe mình nó chỉ chở được 3 bao này thôi. Nhìn 3 bao như vậy nhưng mà rất là nhiều lá khô luôn, và sinh khối rất là nhiều. Và những cái lá cây này thì cực kỳ tốt cho cái khu vườn của mình. Và mình đương nhiên là không thể để lãng phí những cái lá cây như thế này được, quá phí luôn. Cho nên xin về bón vào vườn của mình mỗi ngày chăm chút cho khu vườn bé xíu của mình như vậy đó. Rồi mọi người ai mà hay xem video của mình thì biết là cuối năm 2023 thì mình có mua một cái mảnh vườn nữa. Mình có làm một cái video nói về điều này ở cái tập số 27, mua thêm đất vườn đó. Thực ra thì ban đầu cũng không có ý định mua thêm đất vườn đâu, nhưng mà hàng xóm láng giềng họ cứ chạy qua rồi họ giới thiệu, rồi chạy vô, rồi mình nhìn thấy miếng đất nằm trên một cái đường rất là tốt, rồi xung quanh nó rất là vuông vắn, rất là đẹp. Vậy là lòng tham nó nổi lên, cuối cùng lại mua thêm một miếng đất vườn như này. Và khi mà mua thì nó cũng chưa có cái gì hết, nó chỉ là cái miếng đất thôi, cho nên lại tốn thêm tiền để dựng trụ nè, làm rào, rồi làm giếng. Thì khi mà đào giếng này mình lại học thêm được một cái điều nữa, đó là ở đây là khi mà người ta làm giếng thì người ta chỉ đào như vậy, sau đó người ta dùng ống để người ta thụt thôi. Và thụt như vậy thì chỉ cứ thụt khoảng xuống 1 mét thôi thì lại nối ống thụt tiếp xuống, thụt cho tới khi nào có nước là ok. Thì người ta thụt khoảng 6 mét là đã có nước rồi. Và cái vườn trong này quan trọng nhất là có nước. Sau khi mà có nước rồi thì mình cũng làm đường điện nè. Rồi khi mà làm đường điện xong rồi thì mình cũng đã làm ban đầu thì mình cũng bắt đầu là tiến hành làm bét tưới để tưới cỏ. Và dự định của mình thì không có làm cái gì, chỉ để vườn này nó mọc cỏ thôi. Cái khu vườn này thì mình cũng chưa có cái kế hoạch nào cụ thể hết. Đang dự định là cũng trong tương lai thì cứ làm một cái vườn rừng nhỏ, trồng những cái cây địa phương như cây táo, cây nho, trồng bông, rồi trồng thêm một số cây thân gỗ. Hiện tại thì trong cái vườn này thì mình đã trồng một cái cây xà cừ và một cái móng bò. Cây xà cừ là một cái cây thân gỗ rất là lớn nè, rồi mai mốt nó sẽ tỏa hơn một nửa khu vườn này. Cái cây thứ hai là cây móng bò, hoa rất là nhiều để hút ong. Rồi sau này mình tách bầy ong thì mình có thể là nhân bản vào khu vườn này để cho ong trong cái khu vườn này nó tự nó kiếm ăn nè. Rồi có thể là trong tương lai mình làm cái farmstay nho nhỏ để dành cho anh em nào mà muốn thử nghiệm cái cuộc sống bỏ phố về vườn, thì có thể là thuê mình một hai tháng gì đó, mình về mình ở xem là mình có phù hợp với lại cái việc bỏ phố về vườn hay không.
Nếu mà phù hợp thì anh em sẽ có những cái bước tiếp theo nó sẽ dễ hơn, làm cái này làm cái kia. Nói chung mình cũng chưa có dự định nào cụ thể hết, cứ để cho khoảng 3 năm để đất nó hết hóa chất rồi thì mới có thể trồng cây được. Bởi vì cũng có kinh nghiệm ở những cái khu vườn mình đang làm rồi. Bây giờ mà xuống cây gì thì chết cái đó thôi, chứ không thể nào sống được theo cái cách sống của mình. Ngoài ra thì mình cũng chờ cái vườn kia của mình nó có giống mới thì mình sẽ tách giống từ cái vườn bên trong cái vườn kia của mình để mang qua đây trồng thì nó sẽ dễ hơn. Bởi vì nó sẽ quen cái kiểu là không phân thuốc của mình và quen cái kiểu khí hậu ở đây rồi thì nó sẽ dễ dàng hơn cho mình. Trong cái tháng 3 này thì mình đã update thêm cho khu vườn bằng cách là nuôi thêm ong. Thì mình đã đến ông vú Di Chi ở Phan Rang. Ông vú Di Chi này thì ở trên mạng rất là nổi tiếng luôn. Cái bạn trực về ông vú Di Chi này cũng rất là dễ thương. Cho nên là mình đã quyết định tới đây và mua 2 tổ ong về vườn mình. Cái mục đích của việc nuôi ong mình nghĩ là lấy mật nó chỉ là một phần rất nhỏ thôi. Bởi vì ong vú thì mật cũng không có được nhiều, mà chủ yếu là để cho cây trái trong vườn mình nó đơm hoa kết trái dễ hơn nè. Và trong quá trình đó thì có thêm vài tổ ong nhìn nó cũng dễ thương. Và ngoài ra thì có thêm chút mật nữa thì tốt. Rồi nuôi ong nó cũng vui nữa nè. Trong vườn nó có con này con kia, tự nhiên cái khu vườn nó có sức sống hẳn lên. Và đây là khu vườn tháng 3 của mình này. Khu vườn đã bắt đầu có sức sống hơn rồi. Chuối bắt đầu đã mọc lên rất là đẹp. Và 2 cái đống lá khô mà mình lượm ở công viên Phan Rang về để bón cho vườn này. Và khu vườn càng ngày càng có sức sống hơn. Chim cũng đã bắt đầu tụ tập về đây rất là nhiều. Bên hông khu vườn thì có 4-5 cái quầy chuối bắt đầu cũng đã cho chuối ăn đều hơn. Sang tháng 4 thì mình tìm ra được một nơi bán đá cuội ở cách chỗ mình khoảng 30-40 cây số. Mình rất là thích đá cuội cho nên là quyết định là sẽ mua đợt đá cuội đầu tiên. Đợt đá cuội này thì mình mua 4 tấn trước để thử nghiệm và xếp dần vào khu vườn của mình. Ở xung quanh vườn mà nếu mà mình có đá cuội này mình xếp nó, mình thấy nó rất là đẹp và tự nhiên nữa. Rồi nó có cái khuôn viên, nó có lớp lan thì nhìn nó sẽ nhìn nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ dễ làm cỏ hơn. Chỗ nào mà đường đi thì mình cắt cỏ thôi, còn những cái ô mà mình trồng thì mình sẽ để cỏ mọc tự nhiên như vậy. Đây cũng chính là khởi đầu để mình mua tiếp đá vào tháng 6 và làm một cái con đường đá cuội ở trong cái khu vườn của mình, và khởi đầu cho một cái video con đường đá cuội ở tháng 6 rất là đẹp. Nếu mà mọi người theo dõi kênh của mình thì cũng biết cái video này. Còn đây là khu vườn tháng 4. Cây cối đã xanh hơn một chút nữa. Màu xanh thì càng ngày càng bao phủ lên khu vườn của mình và là một cái niềm hy vọng cho những cái loài động vật khác nhau sinh sống trong một cái mảnh vườn nhỏ nhỏ này. Và cái hồ thì cũng đã nhìn tươm tất và đẹp hơn rất là nhiều. Và trong cái thời gian này là thời gian hè, mấy đứa cháu mình ở trên Đà Lạt xuống chơi, mình dành nhiều thời gian để chơi với cháu hơn. Nên là khu vườn cứ để tự nhiên như vậy đó, mà nó cũng rất là đẹp đúng không? Màu xanh nó sẽ càng ngày nó xanh lên một chút xíu nữa. Và nhìn cái hồ này nó có một cái điểm nhấn rất là đẹp trong cái khu vườn nhỏ của mình. Đó là câu chuyện của tháng 4 này nè. Vậy thì tháng 5 mình đã làm cái gì? Sau một cái thời gian hơn 1 năm để đất và để mọi thứ xung quanh tự cân bằng lẫn nhau thì mình đã nóng lòng muốn trồng thêm cây vào vườn. Và đợt này thì mình quyết định là sẽ trồng cây thân gỗ. Khi mà trồng cây thân gỗ vào trong vườn thì trong cái đợt đầu tiên này mình trồng cây thân gỗ thì mình trồng 2 cây lục vừng, 2 cây xà cừ và 2 cây cẩm lai. Dự định ban đầu thì trồng mỗi thứ 2 cây như vậy, để lỡ một cây nào chết thì sẽ còn một cây còn lại sống khỏe mạnh hơn. Thì hiện tại 2 cái cây lục vừng và 2 cây xà cừ thì tương đối tốt. Chỉ có 2 bạn cẩm lai này thì hơi yếu một chút xíu và hơi chậm một chút xíu, nhưng mà không sao cả, 2 bạn vẫn rất là khỏe mạnh. Bây giờ khi mà vườn có thêm cây thân gỗ rồi, nhìn vườn ra dáng vườn rừng hẳn. Mình không biết mọi người sao, chứ mình thấy khi mà một cái vườn hay là một cái khu nào đó mà có những cái cây thân gỗ lớn bự bự, kiểu như cây xà cừ to cả một cái sải tay người thì nhìn rất là thích luôn. Khu vườn nhìn rất là có giá trị hẳn. Mình rất là thích những cái cây thân gỗ trong cái khu vườn của mình, càng ngày càng xanh tốt một chút xíu nè. Thì mai mốt đó là khu vườn rừng của mình, đến cái mùa hè hay là mùa thu lá rụng thì vườn sẽ có rất là nhiều sinh khối với nhiều loại lá khác nhau. Rồi mọi người nhìn thấy không, đám cờ hó nhà mình nó phá như giặc luôn. Khi mà mình thả cho nó tự nhiên là nó chạy, nó dí khắp khu vườn, nó nhảy xuống hồ, nó chơi, rồi nó làm đủ thứ trò trong khu vườn của mình hết. Và
nhìn nó khi mà tụi nó giỡn nhau trong vườn như này thì mình cảm thấy rất là yên bình và rất là dễ chịu. Bởi vì khu vườn không chỉ dành riêng cho mấy bạn cờ hó nhà mình mà dành cho rất là nhiều loài khác nhau nữa. Và cứ mỗi ngày như vậy thì vườn không chỉ có thêm thực vật mới mà có thêm rất là nhiều loại động vật mới cùng nhau sinh sống trong một cái khu vườn như thế này. Vậy đó là khu vườn tháng 5 của mình đó, với thêm rất là nhiều màu sắc khác nhau nè, và sinh động hơn hẳn bởi vì có thêm động thực vật nữa nè. Rồi những cái loài cây, những cái cây chuối ở trong vườn thì càng đẹp hơn nè. Sợ mất cao luôn. Mấy cái tôm quen rồi. Phá kinh khủng luôn, phá quậy banh cái hồ của tôi rồi. À quên, trong tháng 5 á thì mình còn tập làm tinh dầu nữa. Và khi mà nhà có rất là nhiều sả thì mình quyết định là mình mua một cái nồi làm tinh dầu về để thử chiết xuất tinh dầu xem như thế nào. Nhưng mà kết quả thì cũng không như mong đợi, và cái lượng tinh dầu ra nó không có nhiều. Cho nên là nếu mà bạn nào đang có ý định làm tinh dầu giống mình thì nên từ bỏ, bởi vì khi mà làm thì tốn rất là nhiều thời gian, công sức và chưa nói đến tiền bạc nữa. Trong tháng 5 thì mình còn làm cái gì nhỉ? Còn nữa là trong cái khu vườn mới mà 800 m² mà mình không có dự định làm cái gì á, thì mới làm hàng rào và thuộc giếng thôi và chưa có điện. Thì đợt đó mình cũng đi đăng ký điện luôn, thì điện lực họ đã mắc điện xong rồi. Bây giờ mình phải đi một cái đường dây từ ngay chỗ cái trụ điện xuống tuốt bên dưới cuối vườn, ngay chỗ cái giếng khoan á, thì lúc đó mình mới chạy được máy bơm. Và trong cái tháng này thì mình cũng đã test thử máy bơm luôn. Tuy nhiên thì thất vọng tràn trề, bởi vì khi mà sử dụng máy bơm thì mình mua cái máy bơm Phi 60, cái lực hút nó quá mạnh. Và sau này mình mới biết nha, khi mà mình hút đó thì nó khoảng 2 tiếng đồng hồ là nó hụt nước à. Và nó hụt nó không có đều á, cứ lúc lên lúc xuống. Cho nên là khi mà mắc máy bơm vô thì cái lượng nước nó lên không có đủ. Đây cũng là một cái kinh nghiệm để cho mọi người một máy bơm nè. Thì khi mà dùng giếng khoan như thế này thì cái nước nó ra không có liên tục á. Bởi vì khi mà mình cứ tưởng tượng thì ở dưới đá ngầm thì cái lượng nước nó phải chảy ra từ từ, chứ nó không thể nào mà nó như cái giếng bình thường được, hay là mình hút từ hồ hay là mình hút từ suối lên được. Cho nên là khi mà gắn cái máy bơm mà Phi 60 vào đây coi như là thất bại hoàn toàn. Mình nghĩ là trong tương lai mình sẽ tìm cách mình sẽ mua một cái bộ mà tiết chế để điều chỉnh được cái tốc độ của máy bơm thì nó sẽ giảm bớt cái lượng hút lên, thì nó sẽ giảm bớt được cái khả năng cái giếng nó mới hoạt động ổn hơn. Và bây giờ thì mình đã đi thừa một cái máy bơm rất là phí luôn, mua 2 triệu mấy 3 triệu để phí. Rồi cái thất bại thứ hai của cái khu vườn này là khi mà chưa có thử máy bơm thì mình đã láu táu làm nguyên một cái hệ thống bét tưới ở đây. Mình dự định là mình sẽ tưới cỏ ở đây, để khi mà cái mùa quá nắng như này thì khi mà đến những cái mùa quá nắng thì mình sẽ tưới cỏ để cho cỏ nó tươi tốt nè. Nhưng mà tiếc là khi mà giếng khoan nó bơm lên bị hụt thì gần như cái hệ thống bét này coi như là để không vậy, không có làm gì hết, và để cho vườn tự nhiên luôn. Mình mới mua thêm 4 tấn đá nữa để xếp sau, hy vọng là chuyến này nó sẽ đủ. Và đây là câu chuyện của tháng 6. Tháng 6 thì mình quyết định là mua thêm 4 tấn đá nữa để mình xếp hết cái khu vườn phía sau luôn. Và đó nó cũng là bắt nguồn của câu chuyện con đường đá cuội. Đây là một cái video mình rất là thích luôn. Mình dành nhiều thời gian để làm cái video này. Thời gian này thì có sự góp sức của mấy đứa cháu mình cho cái con đường đá cuội này, và là thời gian mà để gắn kết rất là nhiều câu chuyện khác nhau. Mọi người có thể xem cái video tập số 45 kể về câu chuyện con đường đá cuội, là một cái câu chuyện mà gắn kết rất là nhiều điều và mình nghĩ nó có ý nghĩa. Sau đó thì mình tiếp tục trồng nho thêm cho khu vườn và update thêm một số cái cây khác cho khu vườn của mình. Cái khu vườn mini ngoài phố thì cũng đã có những cái tín hiệu tích cực đầu tiên, đó là trồng nho theo cái cách của mình thì không có được nhiều trái nhưng mà đã có trái rồi. Mình ở ngoài đây chỉ trồng bằng phân bò và những cái gốc cây mục thôi. Sau một thời gian thì những cái chùm nho đầu tiên đã đơm hoa kết trái như thế này nè. Tuy là nó không có được nhiều và nó không có đều, nhưng mà
mình rất là hạnh phúc, rất là vui luôn. Bởi vì trồng nho rất là khó, và để mà có trái mà không phân thuốc thì lại là một cái chuyện cực kỳ khó nữa. Và đây cũng là một trong những cái động lực giúp cho mình tìm hiểu về cái loài nho nhiều hơn ở những tháng sau đó. Dành cho những bạn nào chưa biết thì mình có một cái khu vườn mini ở ngoài phố, và ngày xưa khi mà mình bỏ phố về vườn thì đây là cái khu vườn đầu tiên của mình. Mọi người có thể xem cái tập 30 hành trình bỏ phố về vườn của mình để biết chi tiết hơn về cái khu vườn này. Và trong cái thời gian đầu tiên thì mình trồng đủ thứ cây ở trên cái khu vườn nhỏ này. Nhưng mà cái khu vườn ở ngoài phố như này thì nó hạn chế được rất nhiều sâu bệnh, do xung quanh cái khu vườn thì gần như là không có vườn của ai hết. Và đơn giản là cái nho mà mình trồng thì chỉ có tới cái giai đoạn trái bắt đầu có nè, bắt đầu đơm trái rồi thì mình bón thêm rễ chuối. Rễ chuối này thì mình cũng ủ bình thường thôi, mình chỉ ủ bằng chuối, và lâu lâu có nước đường, lâu lâu có dư đường thì mình đổ thêm nước đường cho thôi. Và cũng không có cái tỷ lệ nào cụ thể hết, mình làm theo con tim thôi cứ thấy án nó được là được, chứ cũng chẳng cân đo đong đếm theo một cái tỷ lệ nào hết. Bây giờ hiện tại thì nó cũng đã cho trái lai rai rồi. Tuy nó không đều nhưng mà nó là một cái tín hiệu tích cực cho những cái đợt sau mà mình trồng nho. Và những cái cây nho này cũng là những cái cây nho mà mình dùng để làm giống, để bắt đầu có thể ươm nho, thử nghiệm cái việc là ươm cây nho giống xem như thế nào. Và đây là khu vườn tháng 6 của mình. Khu vườn tháng 6 thì đã được khoác lên mình một chiếc áo mới. Một chiếc áo đó là con đường đá cuội. Con đường đá cuội trong khu vườn của mình thì nó không chỉ là lối đi giữa cây xanh, mà nó là một cái dòng chảy ký ức, nơi mà bọn trẻ đã lặng lẽ gieo những cái hạt mầm yêu thương qua từng dấu chân nhỏ nè, từng tiếng cười trong veo nè, từng bước chạy nhảy đuổi theo nắng nè. Đó là nơi thời gian dường như chậm lại, để mỗi viên đá cuội trong vườn, mỗi cái vệt nắng trở thành minh chứng sống động cho một cái mùa hè kỳ diệu. Mùa hè ấy đã trao cho mình món quà quý giá nhất, hạnh phúc đơn giản nè, dịu dàng len lỏi qua từng hơi thở của cuộc sống. Xin chào tháng 7, những cái cơn mưa đầu mùa thì bắt đầu xuất hiện. Và tháng 7 cũng là một cái tháng mà để khu vườn nghỉ ngơi nè, để nạp thêm năng lượng, để nạp thêm những cái gì mà tự nhiên có sẵn ban cho. Trong cái tháng này thì mình bắt đầu làm nước mắm, và bắt đầu có những cái thành quả đầu tiên. Và đầu tiên là mình quyết định sẽ tự làm nước mắm, bởi vì tới cái mùa này thì cá cơm rất là nhiều, và chỉ có cái giấc từ tháng 6, tháng 7 cho tới tháng 8, tháng 9 thì trong 4 cái tháng này thì mới có cá cơm nhiều thôi, chứ bình thường thì cũng không có cá cơm. Ngoài cái việc làm nước mắm để sử dụng thì do nhà không có sử dụng bột ngọt, cho nên là phải sử dụng nước mắm làm một cái gia vị chính để ăn uống hàng ngày. Thông thường thì do không sử dụng bột ngọt cho nên hơi khó nêm, chẳng hạn như nấu canh như nè, rồi chẳng hạn như là một số cái món thịt, món kho đồ, nếu mà không có nước mắm thì cũng hơi khó nấu. Mà bây giờ thì vị giác của mình cũng đã quen với cái việc là không sử dụng bột ngọt quá lâu rồi, đã 5-6 năm không có sử dụng bột ngọt rồi, cho nên là khi mà nấu ăn thì cũng khó hơn là ở bên ngoài. Thì cái việc làm nước mắm tại nhà này thì mình đã chia sẻ rất là kỹ ở trong cái video số 66 rồi. Mọi người có thể xem cái video này để biết được cái quá trình mà mình làm nước mắm như thế nào. Nếu mà bạn nào có cái sở thích muốn làm nước mắm và tự kiểm soát những cái gia vị chính trong gia đình của mình thì có thể xem video này để có thể tự làm được ở nhà. Và cũng bắt đầu có những cái thành quả đầu tiên cho khu vườn. Đầu tiên là ở ngoài khu vườn mini thì mình đã bắt đầu thu hoạch được nho lai rai rồi nè. Cứ mỗi lần chắc cũng được hơn ký một xíu nữa. Và những cái thành quả đầu tiên là rất là vui và hạnh phúc luôn. Vỏ của nó vậy nè, nó không giống như là cái nho mà mình mua ở ngoài chợ về ăn. Cái nho mình mua chợ về cái lớp vỏ nó mỏng lắm, mà cái nho này thì nó không, trái thì nó không có bự, là cái vỏ nó dày cui này, vỏ nó dày ới là dày luôn nè. Không biết cái này có phải là giống nho hay là do mình trồng tự nhiên thì vỏ nó dày hơn, nhưng mà cái vỏ nó dày như vậy nó cực kỳ tốt.
Cái vỏ nó dày hơn bình thường rất nhiều. Còn cái ruột thì nó mềm như nhung đó. Mình nghĩ là cái chất chống oxy hóaในcái vỏ nó rất là nhiều. Ăn cái vỏ nó tốt. Còn cái này cái ruột nó không có ngọt gắt mà nó chua nhiều hơn. Cái hạt của cái nho nó cũng chắc luôn. Hạt nào đấy nó chắc kinh khủng luôn. Để dâm thử mấy cái hạt này xem sao. Được một rổ thiên lý. Trước này có đồ ăn rồi. Đi hái bông thiên lý xong em phát hiện ra cái đít này. Thấy ghét không? Bây giờ mà vẫn còn không chịu ra nữa chứ. Trời ơi nè. Đụng chỗ nấy nha. Trời ơi nè. Bà ông. Trời ơi say sưa. Say sưa mà nó không thèm ra luôn chứ. Thơm quá sao á. Ở ngoài có pin vậy mà nó cũng không thèm ra. Thôi tha cho nó đi. Trời ơi cái đít thấy ghét không? Trời ơi. Dễ thương xỉu. Trời ơi nó chui rồi cái đít nó nhóc nhóc luôn nè. Giai đoạn đầu mới trồng chẳng là chăm gì. Nó này là mầm. Nó quen khí hậu đây rồi. Cho nên nếu mà bạn nào ở Phan Rang mà muốn trồng dâu thì mình nghĩ là phải lấy cái hom của mình nè, trồng nó sẽ dễ lên. Nhà mình thì hiện tại tuy vườn rừng nó chưa có ok, chưa có cân bằng được nhưng mà đủ thì luôn có ăn nè. Chuối nói chung là lai rai liên tục, ăn không hết luôn á. Vừa đã bắt đầu đơm trái được 4 bầu. Bên này đang đơm được mấy trái này, 3, 6, 7 trái. Có 2 cái bẹ bắp mới nè, đầu nó nhọn nhọn, bên kia bẹ nè. Ngoài những cái thành quả mà mọi người vừa xem á, thì vườn còn cho sả này. Khi nào mà dư sả nhiều quá thì mình thường mình sẽ lấy cái máy làm tinh dầu ra, mình chiết một ít tinh dầu để trong nhà, để mỗi lần mà cần xông thì mình xông cho nó thơm nhà. Rồi rau ở trong vườn thì đa phần hiện tại mình toàn ăn những cái rau mà có sẵn thôi. Mình bát rồi lạc tim, rồi xuyến chi, rau lang, rau muống, rồi một số cái loài rau thơm, rồi ớt thì mình cũng chưa trồng được luôn. Và đến thời điểm bây giờ thì mình đã tương đối hài lòng, bởi vì trồng theo cái cách của mình thì nó cũng sẽ khó và đất phải cần thời gian để có thể có nhiều dinh dưỡng hơn nữa. Hết tháng 7 rồi, bây giờ mình chuyển qua tháng 8 nha. Mình làm tới khúc này thì cũng tương đối đuối rồi, nhưng mà thôi cố gắng ráng làm để cho nó kịp xong ngày hôm nay. Trong cái tháng 8 này thì mình cùng nhau vào rừng bắt kiến vàng nè. Và khi mà bắt kiến vàng thì mình dự định là mình sẽ mang về cập nhật thêm cho cái khu vườn mình, có thêm những cái sinh vật mới để cân bằng khu vườn. Khi mà có kiến vàng thì khu vườn của mình sẽ chống được một số loài thiên địch như là sâu nè, và làm đa dạng hóa sinh vật ở trong vườn. Sau khi mình bắt được 2 tổ kiến vàng thì mình mang về và cột lên cây xoài ở trong vườn. Thì update tới thời gian hiện tại thì mấy bạn kiến nhà mình không còn ở trên cây xoài nữa, bởi vì cây xoài lá nó cứng quá, mấy bạn uống không được, cho nên là đã di chuyển tán loạn khắp vườn rồi. Nhưng mà may mắn là tới thời điểm bây giờ thì mấy bạn kiến vàng này vẫn ở trong khu vườn và di chuyển khắp các loại cây khác nhau. Có thể là mấy bạn ấy sẽ tìm một cái địa điểm nào đó thích hợp nhất. Tiếp theo trong cái tháng 8 này thì mình thử xem là cái khu vườn 800m² của mình như thế nào rồi. Thì khu vườn này hiện tại thì cỏ nó càng ngày càng xanh tươi hơn thôi, mà mình cứ để tự nhiên vậy để cỏ hút bớt hóa chất là một. Cái thứ hai là đất sẽ càng ngày càng tốt hơn nè. Rồi sau này lỡ trồng cây vào thì nó sẽ đơn giản hơn. 2 cái cây xà cừ và cây móng bò thì vẫn tương đối tốt. Khu vườn này nó đã xanh hẳn hơn rất là nhiều rồi. Đó là những cái câu chuyện trong tháng 8 này thôi. Tháng 9 thì mình học chia đàn ong vú. Cái việc chia đàn ong vú này nghe thì có vẻ đơn giản như vậy, nhưng mà mình chẳng có kinh nghiệm gì hết. Việc đầu tiên là mình tập làm mấy cái tổ ong. Mấy cái tổ ong này thì bắt buộc phải làm đúng cái kích thước của những cái tổ ong mà mình mua bên Bạn Trực Di Chi. Bởi vì nếu mà mình làm sai kích thước thì
khi mà lấy cái tầng ở giữa của cái tổ ong cũ sẽ không có bỏ khớp với cái tầng của cái tổ ong mới, cho nên quá trình mình làm cái này phải tỉ mỉ chút xíu và cũng gặp vài vấn đề. Đầu tiên đó là cái ván của mình nó hơi mỏng, khi mà bỏ lên cái tầng của cái tổ ong mà bạn Trần Chi Chi làm thì dày hơn nhiều luôn, và nó bị khập khiễng một chút xíu. Và những cái miếng ván mà mình mua thì là ván tạp thôi, gỗ tạp để họ đóng chuồng ngạnh, cho nên là khi mà cắt ra thì nó cũng không có được thẳng lắm, nhìn nó hơi lệch lệch một xíu, nhưng mà cũng không sao. Quá trình chia đàn thì cũng không gặp vấn đề gì, nhưng mà hiện tại thì sau khi tách đàn từ 2 bầy thành 4 bầy thì một bầy đã bỏ đi rồi và chỉ còn có 3 bầy thôi, có nghĩa là quá trình tách của mình đã bị thất bại mất một bầy. Mình cũng chưa có rõ nguyên nhân, không biết là mình đoán có đúng hay không, nhưng mà cái bầy mà mình tách ra thì có vẻ như là do mình không có làm kỹ và xa cái bầy cũ quá, cho nên là quân nó yếu rất là nhanh và thất bại hoàn toàn. Như vậy là tới thời điểm hiện tại mình chỉ có 3 bầy ong, và từ 2 cái bầy cũ, hiện tại 3 bầy ong này thì sinh trưởng tương đối tốt. Nếu mà thành công thì trong năm sau mình sẽ có 6 bầy ong mới. Tuy nhiên thì mật không có nhiều, có tí xíu cho nên mình cũng không có làm cái video để lấy mật, bởi vì để chừa mật cho những cái tổ mới. Trong quá trình nhân đàn này thì mình thấy 2 cái tổ cũ luôn luôn là mạnh nhất, còn những cái tổ mới thì quân ít hơn. Mình nghĩ chắc sẽ phải mất một cái thời gian rất là dài, khoảng ít nhất là 6 tháng, 1 năm, khi mà cái bầy của mình nó càng ngày nó càng ổn định hơn cái lượng ong nó càng ngày càng nhiều quân hơn thì mình mới thành công được. Còn hiện tại gần như là mình nuôi chơi thôi, nuôi không có tí mật nào hết. Trong cái tháng 9 này thì mình còn học làm thợ hồ nữa, thợ lót gạch bông nè, rồi làm thêm một số thứ trong gia đình. Ở những cái tập video trước đó thì mình có nói về một cái câu chuyện về mình tập làm thợ hồ này. Nghe coi cái video này cũng rất là vui. Vui theo quan điểm của mình thôi, không biết mọi người có thích hay không. Rồi trong tháng 9 này mình cũng có mua một số cái loại cây nho mới nè, một số cái loại cây mà ở Phan Rang họ hay trồng về để mình học hỏi, mình thử nghiệm. Thì tới thời điểm bây giờ thì những cái cây này cũng bị sâu ăn tè le hết, và gần như là nó sống nương nhờ vào thiên nhiên thôi. Cho nên là cái kiểu trồng của mình thì cây nào khỏe mình sẽ giữ lại, không thì mình sẽ thay cái giống mới vào thôi, bởi vì mình muốn giữ lại những cái giống khỏe mạnh nhất trong cái khu vườn của mình. Và trong cái tháng 9 này thì mình cũng làm một số cái làm một cái số cái loại kệ mới nè, một số cái loại kệ mà trước đây mình chưa có làm, để mình giữ được cái tay nghề của mình nó luôn luôn ổn định. Đôi khi làm mãi một việc cũng chán, cho nên là cái làm vườn xong rồi chạy vô làm, update cái nhà cửa lên, update những cái gì mà mình học được trên Pinterest. Nó cũng là nó làm cho cái cuộc sống của mình nó thêm thi vị hơn khi mà đóng những cái loại kệ mới này. Rồi tiện mình làm luôn một cái hàng rào nhỏ nhỏ để che 2 cái khạp nước mắm của mình, không thôi là mất ăn với mấy bạn cờ hó nhà mình. Mà mấy bạn cờ hó như mình là cái dòng ngáo mà Siberian Husky, cho nên là con nó cũng vậy, cho nên nó phá như giặc mà không có quậy như vậy là nó coi như có ngày là làm bể tan tành 2 cái khạp nước mắm của tôi luôn. Cánh nó bị thương nặng rồi, cho nên là nó sẽ nhát lắm, nhát nó không dám ra rồi nè, nhát nó không ấy, để cho nó bình tâm lại, xong rồi bắt đầu là quen dần cho nó ăn được. Giờ có khi bỏ vô nó không ăn đâu. Bạn cò bây giờ đã quen rồi, đi khắp nhà. Thôi thì cứ để cho bạn đi, bạn làm quen, bạn đỡ sợ hơn. Tìm mọi cách chui qua cửa kính nhưng mà không được. Mới hỏi bác sĩ thú y thì bác sĩ thú y nói là có thể xử lý được cái vụ này, thì để mình mang lên bác sĩ thú y xem sao. Trời thì đang mưa cho nên là chưa biết xử lý sao. Từ chỗ mình mà đi ra bác sĩ thú y thì 10 mấy 20 cây thì hy vọng là xương bạn này sẽ liền tốt. Khi mà xương mình liền tốt rồi thì nếu mình về được với tự nhiên thì nó sẽ tốt hơn, bởi vì ở với con người thì làm sao mà mấy bạn này hạnh phúc được. Chỉ ở với bạn bè của mấy bạn này thì mới hạnh phúc được thôi. Đây là ngày đầu tiên bạn cò ở nhà mình. Sao bạn đang nhát lắm. Mới lớn mẹ cho đi Bắt xong rồi bị dân hồ nó cắn gãy chân gãy tay. em mới vào đời.
Tranh thủ nó cắn nhát. Nếu mà bạn nào đã xem cái video tập 62 của mình về làm giàn ra vườn và cuộc sống đảo lộn thì biết là khu vườn của mình lúc đó bị khách bất ngờ đã làm đảo lộn cuộc sống của anh em mình trong một cái thời gian ngắn. Một bạn cò đã bị gãy một bên cánh, chẳng biết vì lý do gì bạn ý chọn khu vườn yên ả của mình làm nơi dừng chân. Có lẽ là sau những cái ngày tháng bão tố, đây là nơi duy nhất mang lại cái sự bình yên và chút hy vọng để hồi sinh cho bạn cò này. Và mặc dù rất là yếu, nhưng mà một vài ngày ở với anh em nhà mình thì đã khỏe trở lại. Nhưng mà vì những cái sự lo lắng thái quá và hai anh em mình mang đi băng bó vết thương, cho nên cuối cùng là bạn cò đã ra đi và mình đã chôn gần với cái cây khế trong vườn nhà mình. Trong cái thời gian này thì anh em mình làm một cái giàn leo xuyên con đường đá cuội, và khu vườn rừng của mình cuối cùng cũng khoác lên một cái tấm áo hoàn toàn mới, mộc mạc nhưng mà đầy sức sống. Giàn dây leo thì vừa dựng, dẫu là nó không có hoàn hảo, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ là một cái mái nhà lý tưởng cho những cái vị khách phương xa, những cái người bạn khác loài đầy duyên dáng. Ở trung tâm khu vườn thì đương nhiên là chỉ có chuối thôi, vì những cái loài cây ăn trái và cây thân gỗ chưa có lớn kịp. Với cái dáng đứng vững chãi, thân thảo mềm mại nè, chuối chẳng những che chở mà mang đến bóng mát, và còn là nơi âm thầm nuôi dưỡng cho cả một cái hệ sinh thái nhỏ bé, nơi mà vườn còn tí hon nè. Và trong cái video đó thì mình cũng gửi gắm cái video này đến những người bạn không chung ngôn ngữ với chúng ta, những cái sinh vật nhỏ bé sống thầm lặng bên quanh chúng ta. Chính cái câu chuyện của bạn cò, một người bạn mà trời ban cho mình, đã khiến cho mình muốn chia sẻ câu chuyện về những cái tâm hồn nhỏ bé nhưng mà tràn đầy ý nghĩa. Những người bạn mà đôi khi chúng ta vô tình lãng quên vẫn ngày đêm dệt nên cái nhịp thở bình yên cho cái khu vườn của mình. Trong cái tháng này thì mình còn update thêm cho cái ngôi nhà của mình, đó là do cái nước bồn nó hơi yếu, bởi vì khi mà cái độ cao nó không cao như thế này, và khi mà mình mở Rumine hay là một số cái thiết bị ở trong nhà nó không có được mạnh, cho nên là mình quyết định sẽ tân trang cho em ý thêm một cái bơm tăng áp. Và nhờ cái bơm tăng áp này, nước của nhà mình nó đã mạnh hơn rất là nhiều. Sau đó thì mình đã không quên update thêm cho cái ngôi nhà của mình một cái hệ thống điều khiển những cái bóng đèn, những cái máy bơm bằng wifi cho nó dễ. Ví dụ như là mình có đi xa, hoặc là hôm nào mình có việc ở ngoài phố, mình đi nguyên ngày thì mình có thể kiểm soát máy bơm từ xa để có thể tưới được vườn mà không cần phải chạy về mất nhiều thời gian. Bây giờ mình bắt đầu chuyển qua tháng 11. Trong tháng 11 này thì mình đã làm những cái tiểu khí hậu trong khu vườn. Một mặt là để cho khu vườn nó mát, bởi vì những cái hồ nhỏ nhỏ như thế này thì nó sẽ giúp cho điều tiết cái khí hậu trong khu vườn. Mặt khác thì nó sẽ giúp cho những cái động vật lưỡng cư có nơi sinh sống như ếch, cóc, nhái nè. Thì những cái loài ếch, cóc, nhái này nó chính là thiên địch của những cái loài sâu trong vườn của chúng ta. Thì khi mà mình đào những cái hồ nhỏ nhỏ như thế này ở trong vườn, giúp cho buổi tối cóc, ếch, nhái nó sẽ lên, nó sẽ tìm kiếm sâu nó ăn. Lúc đó khu vườn của mình thì sẽ càng ngày càng cân bằng tốt hơn. Và khi mà đào những cái hồ nhỏ như thế này thì nếu mà ngày nào mà thời tiết mà nó nóng quá thì nhờ có những cái tiểu khí hậu như thế này, nó sẽ giúp điều tiết nhiệt trong khu vườn. Đương nhiên là khi mà mình làm vườn rừng như thế này thì không tránh khỏi mình phải tương tác ở một số phần. Mình sẽ giảm cái sự tương tác của mình nhiều nhất có thể để giúp cho cái khu vườn nó từ từ nó cân bằng. Bởi vì bây giờ khí hậu càng ngày càng cực đoan, và khu vườn rừng của mình thì không có đủ diện tích đủ lớn để cho nó tự cân bằng một cách tuyệt đối. Cho nên là mục tiêu trong tương lai của mình là thực sự mình chỉ muốn là kiểm soát ở mức độ vừa phải. Ví dụ như là một tuần tưới một lần, và sau đó để cho khu vườn tự cân bằng, cây sẽ được học từ những gì mà thiên nhiên đã ban tặng. Chứ ví dụ như nhiều khi cây nó sẽ tự nó phát hiện ra mùa thu lá rụng, hay là tới mùa nào đó thì cần hút nước nhiều hơn. Nếu chúng ta tưới như vậy thì mình nghĩ là cái cây nó sẽ mất cái cân bằng sinh học. Theo thời gian thì nó cũng không còn nhận ra mùa mưa hay là mùa khô, hay là lúc nào rụng lá, lúc nào phải chống sâu bệnh. Thì như vậy nó sẽ không tốt cho khu vườn của mình. Thì sau này mà mình không tưới nữa thì mình sẽ bắt đi cái đường nước vô tất cả các cái hồ nhỏ nhỏ như trong vườn. Thì sau đó là mình sẽ sử dụng wifi. Khi nào mà cái này nó cạn nước thì bắt đầu mình mới bơm vô thôi. Thì sau này khi mà vườn nó
hy vọng là nó sẽ giống như ý đồ của mình, là nó đến một cái giai đoạn nào đó nó sẽ ok, thì mình sẽ chỉ bơm vào nước vào mấy cái hồ nhỏ thôi. Đó là cái cập nhật mà mình thấy nổi bật nhất trong tháng 11 này. Còn một số cái cập nhật khác nữa nhưng mà mình thấy nó không có quá quan trọng, cho nên không có đưa vào cái tháng 11 này. Bây giờ thì cuối cùng mình cũng đã đến cái tháng cuối năm rồi, là tháng 12. Cái điều quan trọng nhất trong cái tháng 12 đó là mình đã lắp đặt hệ thống điện mặt trời. Đối với một số bạn thì có thể nghĩ là cái việc lắp đặt hệ thống điện mặt trời là tương đối bình thường. Tuy nhiên thì để lắp cái hệ thống điện mặt trời này thì mình đã mất rất là nhiều thời gian để cân nhắc cho cái việc này, cũng như là cái thời gian để học hỏi những cái kiến thức giúp cho mình có thể kiểm soát được hệ thống này tốt hơn. Cái điều mà mình quan tâm nhiều nhất đó là kiểm soát cái hệ thống, chứ không phải là lắp đặt hệ thống. Ngoài cái việc kiểm soát hệ thống thì 3 năm, 5 năm, 10 năm nữa mình vẫn có thể kiểm soát nó tốt mà không cần phải bất cứ ai xuất hiện thì mình mới có thể kiểm soát được nó. Khi mà gặp vấn đề trên cái hệ thống này thì mình hoàn toàn có thể chủ động để tự kiểm soát. Cái việc mà bỏ phố về vườn là cái mục tiêu lớn nhất của mình, đó là không phụ thuộc vào cái cuộc sống hiện đại. Khi mà mình đã có điện, mình kiểm soát được điện, mình kiểm soát được nước, mình kiểm soát được thức ăn trong khu vườn của mình, thì cho dù là có 10 cái đại dịch Covid xảy ra tiếp theo thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì tới mình. Và dần dần mình sẽ kiểm soát hết tất cả những cái thứ mà, những cái gì mà liên quan đến cuộc sống hiện đại. Khi mà mình đã kiểm soát được rồi thì cuộc sống của mình nó càng ngày nó càng ổn hơn. Đó là cái cập nhật mà mình nghĩ là quan trọng nhất trong cái tháng 12 này, và cũng là cái cập nhật kết thúc cái câu chuyện của năm 2024. Video này đến đây thì cũng đã hết rồi. Khi mà những cái giây phút cuối cùng của năm cũ cũng đã dần dần khép lại, giống như một cái trang sách cuối cùng được nhẹ nhàng gấp lại sau một cái cuộc hành trình đầy thử thách. Mình chúc bạn trong cái ngày đặc biệt này sẽ đong đầy những cái niềm vui, và khi mà tiếng chuông năm mới vang lên, mong rằng bạn sẽ mở cửa chào đón một cái chương mới của năm 2025 với những cái ước mơ mới được tưới tắm bởi niềm hy vọng. Những cái nụ cười sẽ luôn luôn nở trong gia đình bạn, và hạnh phúc sẽ nhẹ nhàng ôm lấy bạn như là làn gió mới mơn man buổi sáng đầu năm. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong năm 2025.